hát mừng thánh Martino. Xin người du tình vì lòng từ bi hằng ban ơn phước. Muôn lòng cảm tạ, hãy cảm tạ tình Chúa thương bao la, ban cho nhân loại một tấm lòng vàng là thánh Martino. Bao âu lo phó thác nơi người, luôn mang tin yêu đến với muôn người, mong chờ của đời này thêm thắm tươi. Tay trong tay liên kết muôn người, luôn nêu cao gương bên Chúa yêu người, loan truyền tình thương Chúa đến muôn đời. Kinh mừng, hãy hát mừng thánh Martino. Xin người du tình vì lòng từ bi hằng ban ơn phước. Cảm tạ tình Chúa thương bao la, ban cho nhân loại một tấm lòng vàng là thánh Martino. Ai đau thương khốn khó trong đời, ai đang lập cơn túng đói cất nguyện, mong anh trời hừng đồng lên sáng tươi. Ai xa cơ lỡ bước lối lầm, ai đang đau thương vướng mắc đôi chân, vâng niềm cậy trông thánh Martino. Hát mừng thánh Martino, xin người du tình vì lòng từ bi hằng ban ơn phước. Muôn lòng cảm tạ, hãy cảm tạ tình Chúa thương bao la, ban cho nhân loại một tấm lòng vàng là thánh Martino. Nêu cao gương bác ái thiên nhiên, thánh Martino khắc khoải miền trường, mong mọi người được thiên Chúa xót thương. Kiên tâm vững chí theo người, mong mong canh tân sáng vui tôi đời, mai ngày đưa thương vinh phu quê trời. Kinh mừng, hãy hát mừng thánh Martino. Xin người du tình vì lòng từ bi hằng ban ơn phước. Muôn lòng cảm tạ, hãy cảm tạ tình Chúa thương bao la, ban cho nhân loại một tấm lòng ban cho nhân loại một tấm lòng vàng là thánh Martino. Tuần Cựu Nhật khấn thánh Martino ngày thứ sáu, thánh Martino tinh thần cầu nguyện. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần, thiêng liêng sáng láng vô cùng. Chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Khi làm việc lành phúc đức, anh em phải coi chừng, chớ có phô trương cho thiên hạ thấy. Bằng không, anh em sẽ chẳng được Cha của anh em đứng ngự trên trời ban thưởng. Vậy khi bố thí, đừng có khua chiêng đánh trống như bọn đạo đức giả thường biểu diễn trong hội đường và ngoài phố xá, cốt để người ta khen. Thầy bảo thật anh em, chúng đã được phần thưởng rồi. Còn anh, khi bố thí, đừng cho tay trái biết việc tay phải làm, để việc anh bố thí được kín đáo, và Cha của anh đấng thấu suốt những gì kín đáo sẽ trả lại cho anh. Xưng lời nguyện chung.
khi làm việc lành phúc đức, anh em phải coi chừng, chớ có phô trương cho thiên hạ thấy. Nhờ lời chuyên cầu của Thánh Martino, xin cho chúng con có một trái tim chân thành và rộng mở để đến với Chúa và với anh chị em mình. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Khi cầu nguyện, hãy vào phòng, đóng cửa lại và cầu nguyện cùng cha của anh, đấng hiện diện nơi kín đáo. Nhờ lời chuyên cầu của Thánh Martino, xin cho chúng con biết thần lòng quay về với chính mình để tìm gặp Thiên Chúa là Cha và là đấng thấu suốt những gì tốt đẹp nhất cho chúng con. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Khi cầu nguyện, anh em đừng làm như bọn đạo đức giả. Chúng thích đứng cầu nguyện trong các hội đường hoặc ngoài các ngã ba, ngã tư cho người ta thấy. Nhờ lời Thánh Martino chuyên cầu, xin cho chúng con biết làm việc trong tinh thần cầu nguyện và yêu mến. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Không có Thầy, anh em không thể làm gì được. Nhờ lời Thánh Martino chuyên cầu, xin cho chúng con biết luôn kết hợp với Chúa trong mọi biên cố đời mình để kín múc nguồn sức mạnh vô tận là chính Chúa. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Chúng con chân thành dâng lên Chúa tất cả công việc của chúng con. Xin Chúa thương thanh hoa và chung lành. Xin Chúa nhắm lời chúng con. Kinh cầu Thánh Martino. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhậm lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa con chuộc tội cứu thế là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh thần là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Thánh Martino tôi chung của Chúa. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sáng danh tình yêu Đức Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hết lòng yêu mến Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xứng ngôi đền Thánh Linh ngự. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu mẹ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Thánh Martino thiên đàng ca hát. Cầu cho chúng con. Thánh Martino làm cho thế giới đường vui mừng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có lòng đơn sơ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino tâm hồn thanh sạch. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức tin phi thường. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức cậy kiên trung. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nồng nàn đức mến. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ưa thích những việc hèn hạ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có tâm lòng vàng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino quý chuộng việc ăn chay. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hãm mình nhiễm nhân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino siêng năng cầu nguyện sớm tôi. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sống theo gương Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa soi dẫn cánh lá lùng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nhiệt thành sùng kính màu nhiệm thánh thể. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu cuồng khổ nạn Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Thánh Martino gương sáng
sáng của lòng nhân ai. Cầu cho chúng con Thánh Martino yêu thương cả những thú vật ngoài đồng. Cầu cho chúng con Thánh Martino hiến trọn cuộc đời làm việc bằng ai. Cầu cho chúng con Thánh Martino chăm lo những kẻ yêu đau. Cầu cho chúng con Thánh Martino ôm ấp bao kẻ khốn khó. Cầu cho chúng con Thánh Martino xoa dịu những ai đau buồn. Cầu cho chúng con Thánh Martino xuống kẻ yếu đuối được mạnh xưng. Cầu cho chúng con Thánh Martino đường Chúa cân nhắc lên. Cầu cho chúng con Thánh Martino chan chứa hồng ân. Cầu cho chúng con Thánh Martino phương đứng cao vời. Cầu cho chúng con Thánh Martino ban ơn cho kẻ van xin. Cầu cho chúng con Thánh Martino chạnh lòng thương những ai kêu khấn. Cầu cho chúng con lạy Thánh Martino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương lắng nghe những lời chúng con đang nài xin. Lạy Thánh Martino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương đỡ nâng chúng con là những kẻ yếu đuối. Lạy Thánh Martino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương chúng con đang đợi chờ ơn Ngài thương ban. Lạy Thánh Martino rất khiêm nhường, lòng yêu thương nồng nhiệt của người, chẳng những che chở các anh em túng nghèo mà lại cả những thú vật ngoài đồng. Thật là gương huy hoàng của Đức Ban Ai. Chúng con kính mừng và cầu khẩn người từ tòa cao người ngự, xin đoái thương nhận lời anh em túng nghèo kêu xin, để chúng con đường bánh trương các nhân đứng người mà yên vui trong địa vị Chúa đã đặt, và được mạnh mẽ can đảm vang thanh ra theo chân Chúa cứu thế và mẹ sầu bi, sau hết được về nương thiên đàng vì công nghiệp Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Lạy Thánh Martino, đây đoàn con đau khổ, xin Ngài thương phù hộ, đổ ơn xuống đất khô. Lạy Thánh Martino, Ngài gần bên Thiên Chúa, rằng người xuân không mua, đôi nhìn đến chúng con. Con van xin Thánh Martino, đưa tay nâng đỡ xác hồn thơ. Nơi đây vang tiếng hát tri ân, ca khen ơn Thánh ban tuôn tràn. Đức Chúa Trời sai Thánh Thiên Thần truyền tin cho dân Thánh Đức Bà Maria. Và dân Thánh Đức Bà chịu thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta Đức Chúa Trời, tôi xin vâng như lời Thánh Thiên Thần truyền. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà.
Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn xuống trong linh hồn chúng con, là kẻ đã nhờ lời thánh thiên thần truyền mà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người, thì xin vì công ơn con Chúa chịu nạn chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển, cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.